Rồi, mến chào bà cô chú anh chị đang xem kênh Trần Dũng Vlog trong buổi sáng hôm nay ha. Buổi sáng hôm nay em sẽ đi thăm và cuốn cái tay lưới em dặn lúc chiều tối hôm qua. Mà cái nhà mình cùng chân em có con đi. cua đồng nè. Đây là dính được một con cua. Cua nhỏ. Nó kẹp rồi. Nó sủa đã là thôi. Ố, có con cá rô kìa. Hay là thăm thôi. Đẹp quá, cảnh bữa nay đẹp quá. Đi buổi sáng sớm nó có sương mù á các bạn. Cá rô đồng cá. Có đằng kia dính cá rồi. Đây nè. Ủa, cho bá lửa luôn nè. Ủa sao dài quá giờ Văn, nãy giờ không hết luôn á. Wow. Khiếp. Cá nè. Hết rồi hả? Quẹo đi đây nữa. Wow. Cá đó trong đây nè. Đây nữa nè các bạn. Wow. Thấy chưa, ốc to không à.
đó, dạo nó cao, dạo dạo nó dài. Xong có cá rồi. Mời cả nhà ha. Chín luôn. Bánh mì đâu? Ừ? Bánh mì. Ừ. Bày luôn. Quay ánh sáng mặt trời. Đi lại đây anh chào cái đi.
Rồi, mến chào bà cô chú anh chị đang xem kênh Trần Dũng Vlog trong buổi sáng hôm nay ha. Buổi sáng hôm nay em sẽ đi thăm và cuốn cái tay lưới em dần lúc chiều tối hôm qua. Mà cả nhà mình cùng chân em Có con đi. cua đồng nè. Đây là dính được một con cua nhỏ. Ôi có con cá rô kìa. Hay là thăm thôi. Đẹp quá, cảnh bữa nay đẹp quá. Đi buổi sáng sớm nó có sương mù á các bạn. À, cá rô đồng, cá nó chạy nhiều luôn. Tại lưới này lưới cuốn phân đó. Đó, dính cá bự luôn kìa. Quá trời cá luôn đó. Quá trời cá luôn. Để xuống cho nó giải cá này. Để xuống nước á. Để cho nó ngập ngay nước lên khờ vậy. Cá này mới dính cá kia dễ mở không? Nó cá lưới 4 phân á, mình giăng cá nó dính con cá nó vừa ăn luôn. Còn mình mua lưới nhỏ quá, dính con cá nhỏ quá mình không ăn được. Đó, quá trời cá luôn. Hay là thăm thôi. Trưa em ra nữa hả? Quá trời cá luôn các bạn ơi. Mình dăng tay lưới ba màng kia là nó dính cá bự. Ôi cá nè. Anh gửi con này nữa đi rồi tới em. Quá trời luôn. Quá trời luôn, con bông nó đứng. Con bông nó đi theo nó đứng nó nhìn kìa. Bông nó đứng trên bờ nó nhìn. Ôi ốc quá chừng luôn nè các bạn. Ốc nè. Anh lụm ốc bỏ vô lưới luôn đi. Ốc bự mà. Quá trời luôn, nó ru nè các bạn. Rồi bóc vô đó đi. Bóc quẹo qua. Đồng em ơi. Ồ vậy hả, em thích cái rô đồng lắm. Wow, cua đồng nữa nè các bạn. Kẹp bắt lưới hết nè không? Đi quay xa. Nó dài lên. Ở đây còn dính nữa nè. Ôi có một con cá gì đó. Nó còn cái xương không luôn. Wow, dính quá trời ở phía trước luôn các bạn ơi. Đây nè cả nhà. Buổi sáng nay đi thăm tay lưới giết được nhiều cá đây nè. Thôi rồi để Trần Dũng cũng xin tạm dừng video tại đây và hẹn gặp lại cả nhà mình video tiếp theo ha. Bye bye, chào cả nhà mình nhé.